Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình mời các bạn ăn chè nha. Chè trôi nước. Đặc biệt hơn, mình kết hợp với trái bơ cho ra một món chè nè, có cái độ dẻo dẻo mềm mềm và thơm mùi bơ, hòa lẫn với nhân đậu xanh béo béo bùi bùi. Ăn rất là lạ luôn á, có cái màu cực kỳ đẹp mắt nữa. Đầu tiên thì mình sẽ làm phần nhân trước ha. Mình chuẩn bị 100g đậu xanh. Đậu xanh này á, mình ngâm nước trước 2 tiếng cho nó nở ra. Rồi các bạn sẽ đem vo cho nó sạch. Đậu xanh nở thì mình nấu nó nhanh hơn. Vo cho nó sạch rồi cái cho nó ráo nước, mình sẽ cho vô trong cái nồi để nấu. 100g đậu xanh các bạn sẽ cho vào 300ml nước đối với đậu đã ngâm 2 tiếng. Sau khi đậu mà nó sôi lên thì các bạn nhớ để lửa nhỏ lại để cho nó đừng có trào bọt, và mình hớt bớt cái phần bọt đi để cho cái phần nhân nó được ngon, nó trong. Để lửa nhỏ. Sau khi mà đậu cạn nước sẽ đậy kín lại và mình để lửa thiệt là nhỏ luôn, thêm 10 phút nữa. Sau 10 phút bây giờ hạt đậu nó mềm và nó nhừ luôn á, vậy là được rồi. Bây giờ các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng canh đường, mình dặn chút xíu muối để cho cái nhân nó đậm đà nha. Các bạn sẽ trộn thật là mạnh tay, trộn đều để cho phần nhân này nó nhuyễn mịn mà khỏi cần phải xay. Hôm nay thì mình có chuẩn bị ở đây là mấy trái bơ. Bơ này mình bảo quản cho nó chín xong rồi cái cho vào ngăn mát tủ lạnh để dành ăn nha. Các bạn sẽ chẻ nó ra. Bơ này nó cũng chín rồi, mình cho vô ngăn mát được 2 ngày cho nên cái vỏ nó hơi đen tí xíu. Nhưng mà cái phần bơ vẫn ngon nha, không có bị thâm đen. Gọt ra. Công thức này chè trôi nước thì các bạn không cần phải lấy nhiều bơ. Mình chỉ lấy khoảng 1/3 trái bơ thôi ha. Trái bơ này cũng nhỏ vừa. Các bạn lấy nhiều quá thì cái phần bột nó sẽ bị mềm, nạo ra. Tiếp theo thì mình chuẩn bị lá dứa. Mình dùng đây là nửa chén nước lá dứa nè, mình đã xay á. Xong cái để vô tủ lạnh để khi nào dùng thì lấy dùng, và nước cốt dừa. Hôm nay thì mình dùng cái loại bột nếp Thái, các bạn có thể dùng bột nếp nào cũng được hết trơn á. Và mình dùng thêm 1 chén bột năng nữa nha, cho bột á, nó có cái độ dai dẻo, nó không bị mềm. Các cái gói bột nếp mình chỉ dùng nửa gói thôi, một gói này tới 500g lận. Thì mình dùng 250g bột nếp và 150g bột năng. Hai loại bột trộn vô, xong rồi các bạn cho nước cốt dừa vô. Nước lá dứa luôn. Thì mỗi thứ là nửa chén, nhưng mà tùy theo cái lượng bột hút nước khác nhau cho nên các bạn cho vô từ từ. Mình cho trước cái mình trộn, mình bớt trước nha. Các bạn nhồi đều lên. Và nó có cái màu cũng đẹp nữa. Hôm nay làm chè trôi nước cho nên mình dùng bơ ít à. Đây, bây giờ mình thấy cái phần bột á, nó có cái độ ẩm mịn vậy là được nè. Các bạn sẽ nhồi cho nó mịn lại. Mình nhồi sao mà mình thấy bột nó tụ thành một khối dẻo và không khô cũng như không nhão là được. Để bột ở đó, bây giờ mình đi vo nhân. Sau khi đậu xanh nó nguội á, các bạn sẽ vo mỗi một viên khoảng chừng muỗng canh đậu thôi. Vo cho nó tròn tròn, xong cái mình cho qua một bên. Các bạn phủ bột áo là bột năng nha. Bột mình để được 15 phút. Trong khi mà vo nhân á, bây giờ mình sẽ nhồi trở lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy nha, mỗi một viên bột nó sẽ gấp đôi cái viên nhân. Mình sẽ lấy nhân mình gói vô. Chè này á, các bạn ăn nó cũng lạ nữa. Và nó có cái màu cực kỳ đẹp mắt luôn á. Phủ cho nó đều rồi mình túm lại. Rồi mình cho qua bên đây. Có lớp bột áo thì cái viên chè nó không có bị dính. Túm cho nó thật là sát vô. Như vậy thì cái nhân nó mới ở giữa. Mình cho qua. Rồi các bạn làm tương tự. Đây mình làm được bao nhiêu viên chè nè. Với 400g bột, 100g đậu xanh và một ít viên ỉ nữa. Những cái viên ỉ nhỏ nhỏ. Bắt sẵn một nồi nước sôi. Bây giờ mình sẽ đi luộc chè. Thả
thả những cái viên chè vô. Nước sôi là các bạn thả vô liền ha, không cần phải sôi mạnh, và mình để lửa nhỏ. Thả vô từ từ á. Rồi nè, bây giờ các bạn đẩy sơ nhẹ nè, để cho chè nó không có bị dính ở dưới đáy nồi. Mình thấy cái màu đẹp quá nè. Khi mà thấy viên chè nó sôi bùng lên là các bạn vớt ra liền nha, không có để lâu quá. Thả ngay vô trong cái thau nước liền, để cho những cái viên chè nó săn lại và nó không có bị mềm. Tại vì chè này nó hơi khó hơn chè bình thường. Mình cho nó qua thau nước để giúp cho chè nó có cái độ dai. Rồi bây giờ mình đi làm nước đường nha. Chuẩn bị 200g đường cát, 100g đường thốt nốt. Đường thốt nốt mình không có dùng nhiều, mình chỉ dùng ít để cho nó có mùi thơm thôi. Nếu các bạn dùng nhiều quá, chút nữa chè của mình ra cái màu nó không có đẹp. Chặt ra nhỏ nhỏ. Rồi mình dùng thêm một nhánh gừng nữa ha. Gừng thì mình sắc sợi cho vô trong cái nồi nước, và mình cho vô đây 200ml nước. Các bạn sẽ cho hết phần đường cát vô, cho vô chút xíu muối ha, để dằn cái vị ngọt lại. Rồi mình để cho nó sôi bùng lên. Sau khi mà sôi bùng á, các bạn vớt những cái viên chè mình cho vô trong nước đường, vớt lên cho nó ráo cái phần nước hồi nãy mình rửa, và mình để lửa nhỏ. Sôi bùng lên, có bọt thì các bạn hớt bớt cái phần bọt của đường. Rồi như vậy là được rồi, các bạn tắt bếp nha, không có để lâu quá, để lâu quá chè của mình nó sẽ bị mềm á. Rồi bây giờ mình sẽ múc ra những cái viên chè trôi nước bơ, tròn tròn xinh xinh nè, có cái màu xanh đẹp ghê luôn á. Mình cho ỉ lên nè. Cuối cùng là mình cho một ít mè rang. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món chè trôi nước với quả bơ có cái màu xanh đẹp mắt, cùng với những viên chè thì tròn tròn, những viên ỉ thì nhỏ nhỏ xinh xinh, hòa cùng với nước đường. Đây mình sẽ chẻ ra nha. Chè của mình nó có cái độ mềm mềm dẻo dẻo, cái nhân bên trong rất là đẹp luôn, nó vừa nè, nó ở giữa, nhìn thấy là hấp dẫn rồi đó. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha, món chè bơ, chè trôi nước bơ, dẻo dẻo mềm mềm, rất là lạ miệng luôn. Các bạn hãy vào bếp để làm thử và thưởng thức nha. Mình chúc các bạn thành công và ngon miệng với món chè này. Đừng quên đăng ký kênh để luôn cập nhật những video mới nhất của mình. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.